少酒少松，道内家哥哎呦，如你共在，如你合内，在几家几家少松少酒。chỉ có hai người, hai người yêu nhau. Rừng chiều có tiếng khèn ai đó, khèn hát lên những lời mong chờ, đường đi về rừng, đường đi xuống núi, trời chỉ có sao rộm sao chiều, núi chỉ có hai người, hai người yêu. Chỉ có trái tim em, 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 trái tim em,
đến quê em Liêm mà. Đó là cái nhà Việt nào đấy. Bầu trời có sao chiều sao sớm, đầu núi kia có ở hai người, dù đi cùng trời dù đi khắp núi, trời chỉ có sao sớm sao chiều, núi chỉ có hai người. Hai người yêu nhau. Đây, xin gặp quê Duyên Hải. Chỉ có sao sớm sao chiều, núi chỉ có hai người yêu nhau. Đường đi về rừng, đường đi xuống núi, trời chỉ có sao sớm sao chiều, núi chỉ có hai người. Quê Vũng Liêm mà. Dạ, quê em ở Trà Vinh đó. Ở Trà Vinh ở huyện nào vậy? Dạ, Duyên Hải. Duyên Hải xã gì? Thầy có hay đi Duyên Hải không? Long Hữu. À, thầy hay đi Long Toàn. Long Hữu dạ, anh có Long Toàn mấy năm trước. À, Long Toàn là biển không? Dạ. Tại vì nhà đài nhà mát. Dạ. Biết đến chưa? Dạ, con đi rồi. À, nhà mát biển Ba Đồng á. Chỗ đẹp lắm, vùng như đó giờ núi tôm, núi cua. Đấy, hôm nay là ngày mùng 11 tháng 3. À, tôi là tôi ngồi với cô Minh Tiến này. Thế, Minh Tiến xinh đẹp quê Duyên Hải.